Chiến, Dương Tử còn từng đóng chung phim với đỉnh lưu nào? Ít ai biết, Tiêu Chiến không phải đỉnh lưu duy nhất mà Dương Tử từng đóng chung phim. Ở thời điểm hiện tại, để quy tụ được hai đỉnh lưu xe buýt cùng tham dự một tác phẩm có lẽ là điều rất khó. Chưa nói tới khoản cát xi khổng lồ mà đoàn phim phải chi trả, mà nhiều vấn đề khác như phiên vị, thiết lập nhân vật, tạo hình hay cuộc chiến cũng khiến nhiều nhà sản xuất đau đầu, không thể thực hiện được bài toán khó này. Bởi vậy, tác phẩm gần nhất có sự hợp tác của hai đỉnh lưu mà khán giả được xem là Dư Sinh Sin chỉ giáo nhiều hơn do Dương Tử, Tiêu Chiến đóng chính. Lên sóng năm 2022. Điều đáng nói, đây không phải tác phẩm duy nhất mà Dương Tử đóng cùng đỉnh lưu khác. Cô còn từng hợp tác dùng Ngô Diệp Phàm trong Thanh Trâm Hành và Triệu Lệ Dĩnh, Lý Dịch Phong trong Chu Tiên, Thanh Vân Chí. Tuy nhiên, thời đóng Chu Tiên, Thanh Vân Chí, Dương Tử vẫn chưa vươn lên hàng nữ đỉnh lưu của showbiz Hoa ngữ. Thời điểm ấy, nữ diễn viên tuy từng là sao nhí và có độ nhận diện qua nhiều tác phẩm như Nhà có trai có gái, Chiến Trường Sa, Hoa Lạc Tụng, nhưng độ nổi tiếng vẫn chưa sánh được với Triệu Lệ Dĩnh và Lý Dịch Phong. Lúc đó, Triệu Lệ Dĩnh đã nổi tiếng bùng nổ sau sự thành công của Hoa Thiên Cốt 2015, còn Lý Dịch Phong trở thành đỉnh lưu hàng đầu nhờ Cổ Kiếm Kỳ Đàm 2014. Vậy nên, Dương Tử chỉ có thể đóng vai nữ phụ trong phim. Dù vậy, Thanh Vân Chí vẫn được coi là tác phẩm hiếm hoi của showbiz quy tụ được dàn diễn viên mà sau này đều là đỉnh lưu, lưu lượng hàng đầu showbiz. Ngoài Lý Dịch Phong, Triệu Lệ Dĩnh, Dương Tử còn có Thành Nghị, Nhậm Gia Luân, Vương Nguyên, Vương Tuấn Khải và Dịch Dương Thiên Tỷ. Về phần Thanh Trâm Hành có Dương Tử, Ngô Diệp Phàm đóng chính, tác phẩm này từng được kỳ vọng là siêu phẩm cổ trang tiếp theo của showbiz. Sự kết hợp của hai đỉnh lưu hàng đầu trong một bộ phim có nguyên tắc nổi tiếng, được đầu tư lớn thu hút sự chú ý từ công chúng. Vì vậy, do Ngô Diệp Phàm phạm tội nên bộ phim không thể lên sóng trong vài năm qua. Gần đây, nam diễn viên Bành Quán Anh đã trở thành nam chính thay thế cho Ngô Diệp Phàm và quay những cảnh bổ sung cho Thanh Trâm Hành. Phim dự định có thể lên sóng trong năm 2024. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.